Chúng mình là Puka Snow. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh này. Ở video lần trước chúng ta đã cùng nhau móc bạn heo Peppa này. Ở video này chúng ta sẽ móc em trai của Peppa, George nhé. Về phần nguyên liệu thì mình sử dụng len có kích thước sợi là 2mm. Màu chính mình sử dụng sẽ là màu hồng da và màu xanh này ha. Kim mình sẽ sử dụng là kim có kích thước 2.5mm. Ngoài ra mình sử dụng dụng cụ hỗ trợ là kéo cắt len và kim đánh dấu, một ít bông gòn. Bây giờ chúng ta cùng nhau móc mẫu heo này ha. Rồi, tiếp theo mình sẽ móc cái phần thân của George. Thì mình sẽ sử dụng màu xanh da trời ha. Ở hàng đầu tiên này mình sẽ tạo vòng tròn ma thuật và móc vào đây là 6 mũi đơn. Mình đã móc được 2 mũi rồi. Chúng ta sẽ móc thêm cho đủ 6 mũi ha. 3 4 5 và 6. Thì chúng ta sẽ kéo cái vòng dây này lại. Rồi, mình sẽ kết hàng qua mũi móc đầu tiên. Rồi, tiếp tục móc hàng thứ hai ha, mình lên một bính. Và ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây một mũi tăng ha. 1 2. Rồi, chúng ta sẽ lặp lại các mũi tăng cho đến hết hàng. Rồi, hàng thứ ba. Ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn ha. Chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi tăng. Rồi, từ đây mình sẽ lặp lại cách móc vừa rồi ha, một mũi đơn và một mũi tăng. Và mình lặp lại cho đến hết hàng. Chúng ta tiếp tục móc hàng thứ tư ha. Mình sẽ móc theo công thức như sau. Một đơn nè, một tăng và một đơn. Thì ở đây chân đầu tiên này mình lên một bính ha. Và chân lên bính này mình sẽ móc vào đây một đơn. Rồi chân tiếp theo mình sẽ móc một tăng. Rồi chân kế mình sẽ móc một đơn. Và mình sẽ lặp lại cái cụm này ha. Một đơn, một tăng và một đơn. Và mình lặp lại đến hết hàng ha mọi người. Hàng số 5 mình sẽ móc với công thức là 3 mũi đơn và 1 mũi tăng. 1 2 3. Rồi tiếp tục là mũi tăng ha. Đó. Sau này chúng ta sẽ lặp lại cái cụm này ha, 3 mũi đơn và 1 mũi tăng cho đến hết hàng. Hàng số 6 ha, mình lên một bính. Và từ hàng số 6 đến hàng số 8 chúng ta sẽ móc toàn bộ là các mũi đơn. Ở chân lên bính này mình móc một mũi đơn. Rồi mình sẽ móc các mũi đơn ở mỗi chân ha. Và mình móc từ hàng 6 đến hàng 8. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục móc hàng số 9 ha. Lên một bính ha. Và ở đây mình sẽ móc theo công thức là 3 mũi đơn và 1 mũi giảm ha. Thì chân đầu tiên mình sẽ móc một mũi đơn. Rồi mũi đơn thứ hai, mũi đơn thứ ba. Và mình sẽ móc mũi giảm. Rồi từ đây mình sẽ lặp lại cái cách móc vừa rồi ha, 3 mũi đơn và 1 mũi giảm.
Rồi chúng ta tiếp tục móc hàng số 10 lên một bính ha. Và ở đây mình sẽ móc là 2 mũi đơn và 1 mũi giảm. Thì chân đầu tiên này mình móc 1 mũi đơn nè. Rồi chân tiếp theo móc mũi đơn thứ hai. Rồi mình sẽ móc 1 mũi giảm ha. Rồi mình sẽ lặp lại cái cách móc này cho đến hết hàng ha. 2 đơn và 1 giảm. Rồi khi mình móc đến chân cuối cùng của hàng số 10 rồi mình sẽ kết hàng và mình sẽ cắt luôn lên ha. Rồi, mình sẽ dùng kim nè, mình kéo cái đoạn len thừa này vào bên trong. Rồi nhét nó vào và mình dùng ít gòn vào ha. Mình đã xong cái phần thân của short rồi. Ở hàng đầu tiên này chúng ta sẽ móc lên là 5 mũi bính ha. Rồi mình móc được 5 mũi bính nè. Mình sẽ quay lại chân thứ hai tính từ kim, chân này thứ nhất, chân này thứ hai nè. Mình sẽ đâm vào chân thứ hai này và móc vào đây là 1 mũi tăng. Và mũi tăng nó chính là 2 mũi đơn cùng chân. Đây, 1 mũi nè. 2 mũi. Rồi. Mình sẽ móc qua chân tiếp theo là 1 mũi đơn. Chân kế bên 1 mũi đơn. Rồi đến chân cuối cùng này mình sẽ móc vào đây là 3 mũi đơn cùng chân ha. Rồi mình qua bên này mình sẽ móc đối xứng lại. 2 chân liên tiếp mình sẽ móc lần lượt 2 đơn ha. Đây chân này nè, mình móc 1 đơn nè. Rồi chân kế đến móc 1 đơn. Mình đến chân cuối này mình sẽ móc vào đây 1 mũi đơn nữa. Rồi mình sẽ móc mũi dời qua chân móc đầu tiên này để kết hàng ha. Đến hàng thứ hai mình sẽ móc lên 1 bính ha. Chân lên bính này mình sẽ móc vào đây là 1 mũi tăng. Mình móc vào đây 1 mũi tăng ha mọi người. Mũi tăng nè. 1 đơn nè. 2 đơn. Rồi mình đánh dấu lại cái mũi đơn đầu tiên. Rồi mình qua chân tiếp theo, mình móc vào đây 1 mũi tăng. Rồi, mình móc 2 chân đơn liên tiếp này ha, là mình sẽ móc 2 mũi đơn lần lượt. Đây 1 mũi đơn. 2 mũi đơn. Tiếp theo là 3 chân kế, mình sẽ móc 3 mũi tăng ha. Mỗi chân là 1 mũi tăng nè. Rồi mình qua bên đây mình móc đối xứng ha. 1 đơn. 2 đơn. Rồi mình còn lại chân cuối cùng. Chân cuối cùng mình sẽ móc 1 mũi tăng. Rồi gõ kim đánh dấu và móc mũi dời để kết hàng ha. Rồi chúng ta móc hàng thứ 3 ha. Lên 1 bính nè. Ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây 1 mũi đơn ha. Và mình đánh dấu. Rồi chân kế bên là mình sẽ móc vào đây là 1 mũi tăng. Rồi mình sẽ lặp lại cái cụm vừa móc ha. 1 mũi đơn, 1 mũi tăng. Thêm một lần nữa nè. 1 mũi đơn, 1 mũi tăng. Rồi tiếp tục mình sẽ móc 2 mũi đơn lần lượt.
Rồi đến đây mình sẽ lặp lại cái cụm vừa rồi mình móc ha, một mũi đơn và một mũi tăng, mình lặp lại 3 lần. Một lần nè, hai lần. Rồi mình lặp lại 3 lần rồi ha. Và đây mình sẽ móc đối xứng nè, 2 mũi đơn lần lượt ở hai chân này ha. Rồi mình còn 2 chân cuối cùng này, mình sẽ lặp lại cái cụm một đơn và một tăng. Rồi mình sẽ dời kết hàng ở đây. Tiếp tục hàng thứ tư ha, lên một bính và mình sẽ móc theo công thức là như sau nè. Mình sẽ móc 2 mũi đơn và một mũi tăng. Thì chân lên bính này mình sẽ móc một đơn. Rồi chân tiếp theo một đơn nữa. Rồi chân kế bên là một mũi tăng. Rồi mình sẽ lặp lại cái cụm vừa rồi ha, 2 đơn và một mũi tăng nè. Rồi kế đến là mình sẽ móc 2 mũi đơn lần lượt ở hai chân này. Rồi đến đây mình sẽ lặp lại cái cụm 2 đơn một tăng 3 lần ha. Rồi mình qua bên đây mình sẽ móc đối xứng ha, 2 mũi đơn lần lượt ở hai chân nè. Rồi còn lại mình sẽ lặp lại cái cụm vừa rồi, 2 đơn một tăng. Rồi mình sẽ kết hàng. Bắt đầu hàng thứ 5 mình lên một bính ha. Chân lên bính này mình móc một mũi đơn. Từ hàng thứ 5 đến hàng thứ 10 mình sẽ móc toàn bộ là các mũi đơn như bình thường ha. Rồi sau khi chúng ta kết thúc hàng số 10, chúng ta sẽ tiếp tục móc hàng số 11 ha. Mình sẽ lên một bính nè. Và mình sẽ móc theo công thức là 5 mũi đơn và một mũi giảm. Ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Hai, 3, 4 và 5. Rồi chúng ta sẽ thực hiện mũi giảm ha. Và chúng ta sẽ lặp lại cách móc như vừa rồi, 5 đơn và một giảm cho đến hết hàng ha. Rồi tiếp tục hàng số 12 ha. Mình lên một bính nè. Rồi mình sẽ móc theo công thức là một đơn, một giảm và một đơn. Thì ở chân lên bính này mình sẽ móc một mũi đơn trước nè. Rồi mình sẽ tiếp tục móc mũi giảm ha. Rồi chân kế bên mình sẽ móc một mũi đơn. Và mình sẽ lặp lại cái cụm này, một đơn, một mũi giảm và một mũi đơn. Mọi người sẽ lặp lại cho đến hết hàng ha. Chúng ta sẽ tiếp tục móc hàng số 13 ha. Trước hết mình lên một bính. Và ở chân lên bính này mình sẽ móc một mũi tăng ha. Rồi mình đánh dấu lại cái mũi đơn đầu tiên ha. Rồi chân tiếp theo mình móc một mũi tăng nữa. Rồi kế đến là mình sẽ móc 4 mũi đơn liên tiếp
1 2 3 và 4. Rồi chúng ta sẽ móc mũi giảm 3. Mũi giảm 3 mọi người quan sát mình móc ha, mình sẽ lấy tên ở cả 3 mũi nè và kéo qua và móc một mũi đơn như bình thường nè. Rồi mình đã hoàn thành xong một mũi giảm 3 và chân tiếp theo mình lại tiếp tục móc mũi giảm 3 ha, thì mình sẽ lấy lên qua 3 chân rồi mình kéo qua ha và móc mũi đơn. Tiếp theo chúng ta sẽ móc 4 mũi đơn lần lượt. 1 2 3 và 4. Rồi chúng ta sẽ còn lại hai chân móc này, mình sẽ móc mỗi chân là một mũi tăng ha mọi người. 2 mũi tăng đầu tiên nè. Rồi mũi chân cuối cùng. Rồi mình sẽ kết hàng. Lên hàng 14 ha, mình lên một bính nè. Và ở chân đầu tiên mình sẽ móc một mũi giảm. Đây mình sẽ lấy lên ở chân đầu tiên và chân thứ hai và móc mũi giảm. Tiếp theo mình sẽ móc 6 mũi đơn lần lượt ha. 1 2 3 4 5 6. Rồi chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi tăng. Và kế đến mình sẽ móc một mũi tăng nữa. Rồi chúng ta tiếp tục móc 6 mũi đơn lần lượt. 1 2 3 4 5 và 6. Rồi chúng ta còn hai chân cuối cùng ha, mình sẽ móc một mũi giảm. Chúng ta kết hàng. Tiếp tục móc hàng 15 thì mình sẽ móc toàn bộ là 18 mũi đơn. Ở đây chân lên bính nè, mình sẽ móc một mũi đơn. Và cứ như vậy mình móc cho đến hết hàng này. Tiếp tục ở hàng 16 ha, mình sẽ lên một bính. Và ở hàng 16 này mình sẽ móc ở chân sau. Đó. Cho nên là mình sẽ móc ở những cái dây phía sau này ha. Nè. Rồi chân lên bính mình sẽ móc một mũi đơn. Đó. Chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi giảm ha. Thì mình sẽ lấy lên ở 2 mũi và mình móc qua. Rồi mình sẽ lặp lại cái cụm vừa rồi là một đơn một giảm. Mình lặp lại như vậy cho đến hết hàng ha mọi người. Chúng ta sẽ tiếp tục móc hàng 17 ha. Mình lên một bính. Và ở hàng 17 này mình sẽ móc toàn bộ là các mũi giảm để kết thúc hàng móc này ha. Hàng 17 này chúng ta sẽ móc bình thường ha. Một mũi giảm đây nè. Rồi để kết thúc hàng 17 này mình sẽ móc tổng cộng là 6 mũi giảm đó mọi người. Và mình sẽ kết hàng nè. Và mình sẽ cắt len luôn ha.
Đó là chúng ta sẽ được cái phơm đầu như thế này. Rồi bây giờ mình tiếp tục móc bằng cánh tay ha mọi người. Thì chúng ta sẽ chừa một đoạn như thế này và tạo dây bính với 5 mũi bính ha. 1 2 3 4 5. Rồi chúng ta sẽ móc từ chân thứ hai 1 mũi dời. Rồi tiếp tục 1 mũi dời nữa. Rồi sau đó chúng ta sẽ móc tiếp 3 mũi bính và quay lại móc 2 mũi dời ha. Rồi lại tiếp tục lên 3 mũi bính và quay lại móc 2 mũi dời. Rồi bây giờ mình sẽ xuống dưới cái phần dây phía dưới này ha. Ở đây mình còn 2 chân nè, mình sẽ móc vào đây 2 mũi dời. Rồi, mình xong phần tay. Rồi mình sẽ cắt len ha. Rồi mọi người sẽ làm 2 cái tay như thế này ha. Rồi bây giờ mình sẽ móc cái đôi chân cho short ha. Thì mình sẽ đợi chừa một đoạn như thế này ha. Và mình sẽ móc đoạn dây bính với 5 bính. Rồi. Rồi ở đây mà mình sẽ cắt ha. Đó, mình cắt như thế này. Rồi lát nữa mình sẽ dán tạo hình với vải dạ ha. Mình sẽ dán tạo hình giống như cái mẫu này ha. Rồi, chúng ta sẽ tiếp tục móc phần lỗ tai. Mình sẽ tạo dây bính với 4 bính ha. 1 2 3 4. Mình sẽ móc từ chân thứ 3. 1 2 3, chân này chân thứ 3 nè. Mình sẽ móc vào đây là 1 mũi nửa kép. Rồi chân cuối cùng này mình sẽ móc vào đây là 1 mũi kép. Rồi như vậy là mình sẽ cắt len luôn. Này mình sẽ kéo nó lại. Lát nữa mình sẽ dán tạo hình như thế này ha. Và mọi người sẽ làm thêm một cái tay nữa. Đây. Chúng ta sẽ dùng vải dạ màu đen ha, mình cắt những cái mảnh nhỏ nhỏ vừa để làm bằng chân. Mình sẽ điều chỉnh một chút. Sẽ cắt như thế này nè mọi người.
Uống đi. Rồi sau khi chúng ta đã dán hoàn thành các chi tiết rồi thì mọi người đừng quên là đánh một ít má hồng cho em George nhé. Rồi, ta đã hoàn thành xong. Cảm ơn mọi người đã cùng mình móc len hôm nay và hoàn thành xong hai mẫu heo Peppa và George này. Nếu thích video, mình mong rằng các bạn hãy cho mình xin một lượt like, một lượt đăng ký kênh để chúng ta có thể gặp nhau hàng tuần và cùng móc len ra những cái sản phẩm xinh xắn như thế này ha. Một lần nữa cảm ơn mọi người. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video sắp tới ha. Bye bye.